Alexander từng học việc với một thương nhân bán trà tại Glasgow. Ở đó thì ông được học nghệ thuật pha trà. Sau khi cha mất năm 1857, Alexander Walker nắm giữ vai trò quản lý kinh doanh. Ông đã vận dụng kỹ năng liên quan đến nghệ thuật pha trà để sáng tạo nên loại rượu Walker's Old Highland, sau này được phát triển và đổi tên thành Johnnie Walker Black Label. Đến những năm 1860, chai rượu với hình dáng vuông thành góc cạnh ra đời, xuất hiện khắp các kệ rượu trên thế giới và không hề vắng mặt trong những bữa tiệc sang trọng thời bấy giờ. Năm 1889, Alexander thứ hai, con trai của Alexander Walker, tiếp tục con đường thành công của nhà Walker. Ông cùng danh trai của mình là George Patterson Walker trở thành những thiên tài trong việc pha chế rượu. Họ nhận ra những loại rượu đã được pha chế trước đó đều quá nặng và khó uống, khó có thể được ưa chuộng rộng rãi. Thị trường cần có một loại rượu whisky nhẹ hơn, dành cho những người vừa mới tập làm quen với whisky. Và kết quả là Old Highland, whisky trắng được ủ 5 năm, Special Old Highland, whisky đỏ ủ 9 năm sau được đổi tên thành Johnnie Walker Red Label, và Extra Special Old Highland, whisky đen ủ 12 năm sau được đổi tên thành Johnnie Walker Black Label ra đời. Mỗi loại rượu whisky tương ứng với mỗi màu sắc và thời gian ủ khác nhau. Alexander thứ hai và George Patterson đã phát triển những loại rượu whisky của cha mình thành những loại rượu whisky thời đại mới với nồng độ hương vị rượu đặc biệt và phong phú. Các dòng sản phẩm đặc trưng. Đầu tiên phải kể đến dòng sản phẩm Red Label nhãn đỏ. Red Label còn được gọi với cái tên quen thuộc là rượu Johnnie đỏ, là dòng rượu trẻ nhất của hãng rượu Johnnie Walker, được phối chế từ 35 loại rượu whisky khác nhau, lên men từ ngũ cốc và mạch nha, hương vị hòa quyện cay nồng rất nhẹ nhàng. Sắc đỏ đặc trưng của nhãn hiệu whisky này được ưa chuộng ở khắp mọi nơi trên thế giới. Tiếp đến là dòng Black Label, tức là nhãn đen, là rượu whisky sang trọng, biểu trưng cho sức mạnh và sự tao nhã. Với những đặc tính hoàn toàn riêng biệt, Johnnie Walker Black Label được phối chế từ 40 loại rượu whisky, mỗi loại phải có tuổi tối thiểu là 12 năm, hương vị đến từ vị cay nồng của gỗ sồi, mùi gia vị và mù tạt. Đây là dòng sản phẩm bán chạy nhất trong các cửa hàng. Sẽ thật thiếu sót khi không nhắc đến dòng sản phẩm Double Black, nhãn đen đặc biệt, dùng nhiều whisky nguyên liệu từ vùng bờ biển phía Tây của Scotland, cho nhiều hương vị khói hơn so với loại Black Label thông thường. Double Black, hương vị nhân đôi, có màu vàng hổ phách và hương thơm đặc trưng của khói than bùn khô được tích tụ ở những khu rừng nguyên sinh. Hương thơm của gỗ sồi cổ thụ tạo nên sự đắm say lâng lâng, kết hợp cùng với vị trái cây sấy khô và vanilla dịu ngọt. Dòng Green Label nhãn xanh lá cây của Johnnie Walker cũng rất được người tiêu dùng ưa thích, bởi đây là dòng sản phẩm được phối chế từ các loại whisky lên men từ mạch nha của các vùng sản xuất rượu single malt nổi tiếng của Scotland là Speyside, Highland và Islay. Đây là dòng whisky mạch nha, malt whisky độc đáo của Johnnie Walker. Nguồn nguyên liệu dùng để pha trộn của Green Label được lấy từ 27 lò chân cất khắp đất nước Scotland. Mỗi lò chân cất một loại malt duy nhất, có độ tuổi tối thiểu là 15 năm để mà tạo ra nét đặc trưng cho Green Label. Johnnie Walker Green Label 15 years old có mùi táo chín đỏ, vị ngọt dịu của mạch nha, mùi khói than bùn khô. Các bậc thầy pha trộn của Johnnie Walker đã tạo ra một loại rượu whisky mạch nha độc đáo với số lượng giới hạn, thiết kế chai cổ điển nhưng không kém phần sang trọng và tinh tế. Dòng Gold Label Reserve nhãn vàng đặc biệt là dòng sản phẩm hoàn toàn mới như một tiếp nối của nhãn hiệu Gold Label. Gold Label Reserve là kết quả của sự tổng hợp từ 15 loại whisky quý hiếm.